Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về Spring Framework, một framework mà bất kỳ ai làm việc với Java đều cần phải biết. Trước khi nói về Spring Framework thì có hai cái khái niệm mà mình nghĩ mình cần phải nói cho các bạn biết. Đó là về các cái khái niệm Dependency Injection và Inversion of Control. Nói nôm na về Dependency Injection thì ví dụ như các bạn có một class A và class A này nó cần sử dụng một đối tượng của class B. Thay vì trước đây chúng ta sẽ khởi tạo đối tượng của class B ở bên trong cái class A, thì bây giờ cái đối tượng của class B nó sẽ được đưa vào class A từ bên ngoài. Còn với khái niệm inversion of control thì nó nói về việc làm thế nào chúng ta khởi tạo và quản lý các cái dependency. Trong cái ví dụ trên thì class B, đối tượng của cái class B nó là một cái dependency. Spring Framework thì nó sử dụng các hai khái niệm dependency injection và inversion of control để implement cái framework của mình. Các cái dependency trong Spring Framework thì nó được gọi là các cái bin, và các cái bin này nó sẽ được khởi tạo và quản lý trong cái gọi là Spring Container. Nó là một cái IOC container đó các bạn. Mình mình đã có hai cái video nói về các cái khái niệm inversion of control và dependency injection ở đây. Thì nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm về hai khái niệm này thì có thể xem thêm các bạn nhé. Thì Spring Framework nó hỗ trợ chúng ta hai cách để mà khai báo và quản lý các dependency object, sử dụng các cái implementation của cả hai cái interface là application contact và bin factory. Các bạn có thể declare các cái bin sử dụng cái tập tin cấu hình là XML, hoặc là chúng ta có thể viết code sử dụng các cái annotation của Spring Framework. Ở đây mình có liệt kê một số cái implementation của interface application contact. Ở đây chúng ta có cái class path is XML application contact, thì cái tập tin XML nó sẽ nằm trong cái class path của ứng dụng. Hay là file system XML application contact thì tập tin XML nó sẽ nằm ở ngoài cái class path. Annotation complete application contact thì nó sẽ sử dụng các cái annotation của Spring để khai báo các cái bin. Về XML application contact thì nó dành cho các cái traditional string MVC, những cái theo kiểu cũ. Implementation annotation complete serverless web server application contact thì nó sử dụng cho nó nằm trong cái dành cho cái Spring Boot application. Cho cái implementation là generic application contact thì nó có các bạn có thể sử dụng nó để custom các cái việc quản lý, cái việc đăng ký các bin trong Spring Container. Ở đây mình cũng liệt kê một cái main implementation của cái interface bin factory, đó là default listable bin factory. Thì cái bin factory này nó ít được sử dụng. Nó chủ yếu được các implementation của nó thì chủ yếu được sử dụng internally bởi các implementation của cái interface application contact. Mình sẽ có một cái clip nói về sự khác nhau giữa hai cái interface application contact và bin factory trong tương lai các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ làm một cái ví dụ để xem Spring nó hoạt động như thế nào các bạn nhé. Ở đây mình đã tạo sẵn một cái Maven project với Java 25. Thì
Ờ, để làm việc với Swing thì chúng ta sẽ khai báo cái dependency của nó. Các bạn hãy vào Maven repository và các bạn hãy tìm cái dependency là Swing contact. Đó, các bạn thấy Swing contact thì ở đây mình sẽ sử dụng latest version. Hiện tại thì Swing nó đã ra Swing version 7 nhưng mà chỉ là release candidate 3 thôi, nó chưa có gọi là official release cho version mà gọi là general release cho Swing 7. Thì ở đây mình sẽ copy cái dependency vào và khai báo nó trong tập tin bon của ứng dụng. Đó. Trong ví dụ này thì mình sẽ sử dụng cái tập tin cấu hình là XML. Thì bây giờ mình sẽ tạo mới một cái tập tin. Các bạn hãy tạo mới một cái tập tin XML ở trong cái thư mục class path của ứng dụng. Mình sẽ đặt nó là string XML. Đó. Thì để định nghĩa các cái bin trong string container với tập tin XML, đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng một một cái gọi là XML schema của Swing dành cho cái việc định nghĩa này. Nó làm các bạn, nếu mà các bạn vô ở đây mình để sẵn, mình chỉ cần cái đầu tiên là chúng ta sẽ cần phải khai báo một cái thẻ root là tên là bins. Nó sử dụng cái schema của Swing ở địa chỉ này. Thì các bạn có thể xem cái XML schema này. Thì để định nghĩa bin trong Swing container với tập tin XML thì các bạn sử dụng cái thẻ là bin các bạn nhé. Chúng ta sẽ sử dụng thẻ bin như này. Để làm ví dụ cho cái video này thì mình sẽ tạo mới một cái class, một cái class gọi là hello. Trong class này thì nó có một cái method là say hello. Mình sẽ in ra cái dòng chữ là hello world. Bây giờ mình sẽ tạo thêm nó vào trong một package. Mình sẽ đưa cái này vào cái package này. Đó. Rồi. Ở đây mình đã có một cái đối tượng và để khởi tạo cái ở đây mình đã có một cái class, và để khởi tạo cái đối tượng của class này ở trong cái string container thì các bạn có thể sử dụng cái thẻ bin ở đây. Với thẻ bin này thì chúng ta sẽ khai báo ID của cái bin. Chúng ta có thể khai báo nó với cái tên, với cái ID bất kỳ mà các bạn muốn. Ví dụ mình khai báo là hello, và các bạn cần phải khai báo cái class mà các bạn muốn khởi tạo bin. Ở đây mình sẽ sử dụng cái class hello, mình sẽ khai báo như vậy. Đó, các bạn chỉ cần khai báo ID và class thì khi chạy thì Swing Framework nó sẽ tự động nó khởi tạo bin trong Swing container cho chúng ta. Bây giờ mình sẽ tạo mới một cái main application để chạy cái ví dụ. Trong class này mình sẽ tạo mới một cái main method. Rồi. Như mình đã nói ở trên thì Spring sử dụng hai cái interface là application contact và bin factory để manage các cái bin, cái dependency. Thì mình sẽ ở đây mình đang định nghĩa các cái bin sử dụng tập tin XML trong cái class path của project.
nên mình sẽ khởi tạo cái đối tượng mình sẽ là đối tượng của class application contact. Thông thường chúng ta sẽ sử dụng application contact bin factory thì như mình nói nó đa số nó sẽ được sử dụng internally. Chúng ta sẽ khởi tạo đối tượng application contact với cái với cái implementation là class math XML application contact path. Và chúng ta truyền cái tên của cái tập tin mà chúng ta đã định vị bin ở đây. Các bạn thấy nó đây là thêm một tập app và đây là tập tin cấu hình của string. Thì sau khi mà các bạn khai báo đối tượng của class application contact rồi thì các bạn có thể sử dụng cái đối tượng này để get cái bin. Chúng ta sẽ sử dụng cái method là get bin với cái tham số là tên của cái pin, thì chúng ta sẽ tên hoặc là cái ID của pin. Thì ở đây chúng ta đã khai báo cái ID của cái pin là hello, thì các bạn khai báo cái hello này vào và nó sẽ lấy ra được cái đối tượng của class hello. Chúng ta sẽ là cái hello, chúng ta sẽ cast nó là hello. Đó, thì sau cái đoạn code này thì chúng ta có thể lấy được cái đối tượng của class hello và chúng ta có thể call cái method hello của đối tượng này. Đó, xong. Bây giờ các bạn có thể chạy để kiểm tra kết quả. Chạy này. Đó, các bạn thấy sau khi chúng ta lấy cái đối tượng của cái class hello ở trong cái string container ra thì và gọi phương thức say hello thì chúng ta in ra được dòng chữ là hello world của phương thức hello say hello này. Đó, thì trong video này mình chỉ giới thiệu với các bạn một số cái điểm cơ bản về Stream Framework. Thì trong video tiếp theo thì mình sẽ tìm hiểu sâu hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.